Hôm nay là ngày sinh nhật con gái lớn, dù chỉ có vợ cả bên cạnh, cô bé vẫn rất vui. Hai mẹ con hát sinh nhật xong, con gái lớn tự tay cắt bánh và ăn. Ăn xong, vợ cả ra ngoài nhóm lửa nấu ăn, củi trong nhà lại hết. Ngày nào vợ cả cũng phải đi nhặt củi. May sống trong bụi rậm nên không thiếu củi, nhưng do dụng cụ cùn nên chẻ củi rất chậm. Dọn xong, vợ cả mệt quá, ngồi xuống đất nghỉ. Con gái lớn lại chạy tới chọc mẹ cười, đưa chiếc mũ sinh nhật cho mẹ đội, rồi nhắc lại lời chúc sinh nhật lúc nãy. Con bé thật sự rất hiểu chuyện, nhìn càng thương. Vợ cả đun nước xong, lấy cặp sách ra dạy chữ cho con gái lớn. Con bé đã đến tuổi đi học rồi. Vì con vợ cả càng phải rời nơi này sớm. Dù thế nào cũng không thể để con lỡ việc học. Có lẽ vợ cả sắp phải đưa ra quyết định rồi. Học được một lúc, con gái lớn lại đói. Vợ cả đưa con vào lều ăn bánh tiếp. Bánh vốn đã rất nhỏ, vợ cả chỉ lấy chút ít cho con. Còn bản thân không dám ăn miếng nào, muốn để hết lại cho con gái. Hôm nay, con út rất ngoan, ngủ suốt không dậy, như vậy cũng tốt. Chỉ khi con út ngủ, vợ cả mới rảnh làm việc. Vợ cả ra ngoài nấu nước tiếp, con gái lớn hỏi. Hôm qua cậu nói đón mình sao chưa tới? Vợ cả đáp. Có thể cậu chưa tìm được nhà phù hợp, con chờ thêm vài hôm nữa. Chỉ cần cậu tìm được chỗ ở, cậu sẽ đến đón chúng ta, lúc đó, chúng ta sẽ rời khỏi nơi này. Vợ cả cuối cùng cũng tỉnh ra, bọn trẻ không cần chịu khổ ở đây nữa. Người quay phim mang cho vợ cả bánh nướng và sữa chua. Vợ cả và các con coi như có lộc, không còn phải ăn mấy cái bánh đen thui như trước. Hôm nay, con út cũng không ngủ li bì. Con bé ngồi trong lều, chân trần chơi đùa. Vợ cả vừa mở nắp sữa chua xem, thì con gái lớn đã đưa tay bốc lên ăn. Con bé đúng là thích sữa chua thật, nhưng vợ cả lại đậy nắp lại, bảo học xong mới được ăn. Cô bắt con gái lớn viết hết một tờ giấy, viết xong thì mới được ăn sữa chua. Con gái lớn đồng ý, liền cầm bút viết chữ. Đúng lúc đó, một con côn trùng bò vào lều, làm con bé sợ hét lên. Vợ cả lấy lá cây, khều con côn trùng ra, để con bé khỏi sợ. Con gái lớn hoảng quá không dám học nữa, chạy luôn ra ngoài. Vợ cả lại phải dẫn con vào lại lều, nhưng lần này là để ăn. Cô đổ sữa chua vào chén, pha thêm chút nước cho loãng, rồi lấy bánh nướng ra bẻ nhỏ cho vào chén. Cô còn đút cho con út ăn cùng. Từ lúc dọn ra đây, bọn trẻ thiếu chất dinh dưỡng, nên sữa chua người quay phim mang tới là rất quý. Con gái lớn ăn liên tục, miệng không nghỉ một giây. Nhìn cảnh đó mà thương, còn vợ cả thì càng tội hơn. Cô không ăn một miếng nào, chỉ ngồi nhìn hai đứa trẻ ăn. Khi hai đứa trẻ ăn hết chén sữa chua và bánh, vợ cả mới dọn dẹp, rồi bế con út lên, tay kia cầm theo cái túi. Cô định đưa bọn trẻ đi đào rau dại, về ăn chống đói. Vợ cả tới một khoảng đất trống, đặt con út xuống trước, rồi bắt đầu đào rau. Giờ đang là mùa xuân, cây cỏ mọc nhiều, rau dại cũng đầy khắp nơi. Không biết loại cô đào là gì, nhưng chắc chắn là ăn được, vì dân du mục ở đây vẫn hay ăn rau dại. Vợ cả dẫn con gái lớn ra ngoài để đào rau dại. Để đào nhanh hơn, vợ cả bảo con gái lớn đi tìm quanh khu vực, thấy chỗ nào có thì gọi mẹ tới đào. Rau dại mà vợ cả đào cũng không biết tên là gì, nhìn hơi giống nấm hoặc gì đó tương tự. Vợ cả nhặt lên xem, rồi đưa lên mũi ngửi thử. Cô còn gọi con gái lớn lại, cho con bé ngửi thử luôn. Ai biết loại rau này là gì thì nói xem, biết thì bình luận giúp nhé. Vợ cả đi trước tìm rau, con gái lớn theo sau. Dưới đất mọc đầy loại rau này. Đi vài bước lại thấy thêm mấy bụi nữa. Rau dại kiểu này càng nhiều càng tốt, có nhiều thì đào cũng nhanh hơn. Như vậy bọn họ sẽ đỡ đói. Đào một lúc, rau cũng đủ ăn. Vợ cả thu dọn rồi bế con út về lều. Cô đặt con út xuống đất, rồi vào lấy chăn mang ra. Cô trải chăn xuống, đặt con út nằm lên. Sau đó, chuẩn bị nhóm lửa nấu ăn. Con út đã biết bò, bé bò tới chỗ con gái lớn xem mẹ làm việc. Nhưng ngồi vậy nguy hiểm, vợ cả lại bế bé sang chỗ khác. Cô nhóm lửa, rồi cho rau dại vào than nướng. Cô còn dùng cây gạt than phủ lên để rau chín nhanh. Xong hết, vợ cả ngồi nghỉ và uống chút nước. Con gái lớn lại hỏi, cậu sao chưa tới đón mình? Vợ cả bảo chờ thêm vài hôm. Nếu cậu không tới thật, mẹ sẽ gọi điện hỏi.
Con gái lớn rõ ràng không thích sống ở đây. Con bé cũng muốn sớm chuyển tới chỗ thuê để đỡ khổ. Một lát sau, rau nướng đã chín. Vợ cả lấy ra khỏi than. Rau cháy xém đen xì, nhưng cô không rửa. Rồi rắc chút gia vị lên, ăn kèm bánh nướng. Cô chỉ phủi than đi. Vợ cả đã chờ anh trai 3 ngày rồi, theo lý thì anh đã tìm được nhà. Nhưng tới giờ vẫn không có tin tức, có lẽ anh trai lại gặp rắc rối. Đa phần là việc thuê nhà bị chị dâu phát hiện. Nếu không, anh trai đâu thể mất hút như vậy. Vợ cả thật sự quá bất hạnh, tưởng nhà mẹ đẻ giúp được. Ai ngờ chỉ là hy vọng hão. Nói đi cũng phải nói lại, vợ cả dựa vào ai? Cũng không bằng dựa vào chính mình, mạnh mẽ mới là quan trọng nhất. Để nơi ở của mẹ con đỡ khổ, vợ cả lại tiếp tục mở rộng không gian trong lều. Bên ngoài là tấm chăn người quay phim mang tới. Giờ chỉ còn người quay phim quan tâm tới mẹ con cô. Mấy ngày nay lo dựng video, nhà cửa cũng chưa dọn. Con út này đã biết đi, không ai trông rất nguy hiểm. Bé từ ngoài đi vào lều tìm mẹ. Vợ cả đành dừng tay, lại trông con. Cô trải chăn xuống, rồi đặt con út lên. Sau đó pha sữa cho bé. Cô đặt bình để con nằm uống tự nhiên. Sống ở đây, không chỉ cô chịu khổ, mà con nhỏ cũng chịu theo. May mà con út ngoan, tự uống sữa không làm phiền mẹ. Vợ cả gọi con gái lớn tới, chải tóc cho bé. Cô dặn, lát mẹ làm việc thì phải trông em giúp. Con út ăn xong lại bò khắp nơi. Bé còn suýt bò về phía sườn núi. Người quay phim kịp ngăn lại, đẩy bé về bên mẹ. Ở trên núi rất nguy hiểm, phải có người trông liên tục. Chải tóc xong, vợ cả đặt con út lên xích đu chơi. Nhưng cô không thể chơi mãi với hai đứa. Cô lại nhờ con gái lớn ngồi cạnh trông em. Gió trên núi mạnh, sợ hai bé lạnh. Cô lấy chăn đắp cho cả hai. Sắp xếp xong, vợ cả quay lại lều tiếp tục công việc. Vợ cả làm theo lời anh trai, đưa các con đến ở tạm trong một ngôi nhà ở làng gần đó. Anh trai còn mang cho vợ cả vài chậu cây và mấy con cá vàng. Vợ cả đặt chúng vào sân, con gái lớn ngồi nhìn đàn cá vui lắm. Nhìn là biết con bé thích lắm. Anh trai dẫn vợ cả đi xem bố cục căn nhà. Sau đó, anh nói mình đang hơi kẹt tiền. Nhà này anh mới trả trước tiền thuê 6 tháng. Khi hết hạn, anh sẽ trả tiếp, bảo vợ cả cứ yên tâm ở đây. Vợ cả nói anh thuê nhà lớn quá, mà đồ đạc lại đầy đủ. Ba mẹ con ở vậy thì rộng quá, anh trai nói rộng mới tốt. Con út đang tập đi, có chỗ cho bé chạy nhảy. Anh trai đúng là tốt thật. Buổi sáng dọn dẹp xong, anh lại dẫn vợ cả ra ngoài, bảo mang hết đồ nghề cũ vào sân. Anh tự tay giúp cô xếp củi lại. Dù đống củi đó không còn giá trị, nhưng vợ cả tiếc, không nỡ bỏ. Anh trai hiểu chuyện, cẩn thận giúp cô dọn từng chút một. Rồi anh dặn vợ cả, trong nhà có máy giặt rồi, đừng giặt tay nữa, chi phí anh sẽ lo. Anh thuê nhà là để vợ cả đỡ khổ. Nói xong, anh dẫn vợ cả đến phòng tắm. Rồi đưa ra mấy bộ đồ mới mua cho bọn trẻ, bảo cô xem thử vừa không. Nếu được thì thay cho bọn nhỏ. Vợ cả lấy quần áo ra, con gái lớn thấy đồ mới thì vui lắm. Anh trai lại bảo đưa bọn trẻ đi tắm rửa, rồi thay đồ luôn. Ở nhà sạch sẽ, thì người cũng phải sạch sẽ. Hơn 1 tháng nay, bọn trẻ chưa được tắm tử tế. Vợ cả cảm ơn anh, rồi đưa hai con đi tắm. Anh trai không nghỉ tay, tiếp tục ra sân giúp sắp xếp hành lý. Anh làm được chút nào, thì vợ cả đỡ bớt chút đó. Anh trai tốt như vậy, mong sau này khi anh cần, vợ cả cũng có thể giúp lại, giống như anh đã giúp cô. Vợ cả thật may mắn khi có một người anh tốt như vậy. Giờ mẹ con họ đã có nhà lớn để ở. Vợ cả sẽ không phải lang bạt ngoài hoang dã nữa. Sau khi tắm rửa sạch sẽ cho hai đứa nhỏ, anh trai gọi vợ cả lại, nói có chuyện muốn dặn. Anh nói, chuyện hai mẹ con ở đây, tuyệt đối đừng nói với bất kỳ ai. Anh sợ, ba mẹ chồng và Soja sẽ tìm đến gây chuyện. Anh không thể ở đây mãi, nên dặn vợ cả ít ra ngoài, đồ ăn anh đã để sẵn trong tủ lạnh. Ăn hết anh sẽ mang thêm. Vợ cả gật đầu. Sau đó, bảo anh trai nhìn con út giúp một lúc, để cô đi lấy quần áo cho bọn trẻ. Mặc đồ xong, anh trai lại lấy lược chải tóc cho con gái lớn. Vợ cả cũng đi thay đồ.
rồi pha trà mang cho anh trai. Anh lại nhắc, con gái lớn đi lấy nước tưới cây, anh trai tinh tế vô cùng. Nếu Abu mà tốt được một nửa như anh trai, vợ cả đã không khổ đến vậy. Anh ta nên đến đón mẹ con cô từ lâu, không để họ lang thang hơn 1 tháng trời. Hy vọng vợ cả hiểu điều này. Đừng đặt hết hy vọng vào Abu, ai tốt với mình. Chỉ đến lúc hoạn nạn mới thấy rõ. Làm xong việc, anh trai hỏi vợ cả sau này định tính thế nào. Vợ cả nói giờ có nhà lớn, trẻ con không phải chịu lạnh nữa, khi ổn cô muốn đi làm thuê. Anh trai bảo được, nhưng đừng làm ở những ngôi làng gần đây, quá gần nhà ba mẹ chồng, tránh gặp rắc rối. Vợ cả còn nói, muốn nhờ người quay phim báo cho Abu biết. Anh trai lập tức bảo không được. Nếu Abu biết, sau này phiền phức sẽ rất nhiều. Bảo vợ cả tạm thời đừng liên lạc. Nhưng vợ cả nói, cô chỉ muốn Abu biết mẹ con cô an toàn, để anh ta khỏi lo. Anh trai đáp, nếu Abu thật sự lo, anh ta đã không để hai mẹ con lang thang. Mọi người có đồng ý với anh trai không? Vợ cả quá cố chấp, dù đã có nhà lớn để ở, vậy mà còn muốn báo cho Abu tới tìm cô. Anh trai tức giận đứng dậy đi ra ngoài. Vợ cả không nhận ra anh giận, vẫn vui vẻ chơi với các con. Con gái lớn lại nhảy múa vì quá vui. Sau này mẹ con họ sẽ không phải sống lang bạt nữa. Trên mặt vợ cả toàn là nụ cười, nhưng nói thật, nếu Abu biết họ ở đây, thì cuộc sống của vợ cả sẽ không còn yên ổn đâu. Pha xong trà, vợ cả gọi anh trai vào uống. Anh hỏi lại, em nói muốn đi tìm Abu là thật sao? Vợ cả gật đầu, nói muốn cả gia đình đoàn tụ. Vợ cả thật quá ngây thơ, cô hoàn toàn không nghĩ đến hậu quả. Anh trai lại nhắc thêm một lần nữa, không được nói cho ai biết em đang sống ở đây, ngay cả Abu cũng không được. Anh làm vậy là vì muốn tốt cho mẹ con em. Uống xong trà, anh trai rời đi, dặn có chuyện gì cứ gọi anh. Anh đi rồi, vợ cả lại chơi cùng hai đứa trẻ trong nhà. Một lúc sau, có người gõ cửa. Hóa ra anh trai quay lại vì vẫn chưa yên tâm. Anh lại dặn, không được nói cho ai biết. Anh còn bảo, khi rảnh nhớ dọn sân lại, lần sau anh mang ít gà tới cho tụi nhỏ. Có gà thì tụi nhỏ sẽ có trứng để ăn. Anh trai lo chu đáo đến vậy, hy vọng vợ cả hiểu được lòng anh. Ngàn lần đừng nói cho Abu biết, nếu biết Soja và bà mẹ chồng chắc chắn sẽ tìm đến phá nữa. Vợ cả dạo này may mắn hơn nhiều, hôm qua được anh trai giúp dọn vào nhà mới. Hôm nay lại đúng dịp lễ ăn chay kết thúc. Người quay phim cũng mang tới rất nhiều đồ, vợ cả cảm ơn anh ấy. Rồi cô cùng con gái lớn chuyển đồ vào trong nhà. Người quay phim cũng giúp hai mẹ con. Như thế này còn tốt hơn sống ngoài hoang dã rất nhiều. Chỉ cần bà mẹ chồng và Soja không tìm ra nơi này, thì cuộc sống của vợ cả chắc chắn sẽ ngày càng tốt hơn. Rất nhanh, mọi đồ đạc được mang vào hết. Vợ cả lấy các vật dụng cần cho ngày lễ ra sắp xếp. Cô mở tấm khăn trải mới, cùng con gái lớn trải xuống đất. Sau đó, đặt chậu cây mà người quay phim mang đến và cây xanh anh trai tặng lên trên. Tiếp theo, cô mở đồ và sắp xếp các hũ đựng cho gọn gàng. Vợ cả sắp xếp xong các hũ đựng, rồi cho các loại ngũ cốc vào, mong năm mới mùa màng bội thu. Cô đặt các hũ ngũ cốc đầy xung quanh, theo đúng phong tục. Sau đó, cô bắt đầu rửa trái cây mà người quay phim mang tới. Rửa sạch rồi cho vào đĩa đựng, rồi cũng đặt lên khăn trải. Vợ cả còn lấy khăn trùm đầu mới mà người quay phim mang đến để đội cho con gái lớn. Mỗi dịp lễ quan trọng, họ đều phải đội khăn như vậy. Biên tập cũng không hiểu rõ nhiều về ngày lễ này, nên đã tìm hiểu thêm. Hóa ra đây là một ngày lễ riêng của dân du mục nơi này. Và trong ngày lễ, ban ngày họ không được ăn gì, chỉ đến tối mới được ăn. Phong tục này rất đặc biệt. Những ngày lễ khác không có quy tắc như vậy, tư liệu tìm được cũng khá hạn chế. Nếu ai hiểu rõ về lễ này thì có thể bình luận cho nhiều người biết hơn. Trong ngày đặc biệt này, chúc vợ cả ngày càng có cuộc sống tốt đẹp và mong cô mạnh mẽ hơn nữa. Không thể mãi dựa vào người khác. Khi cuộc sống ổn định, hy vọng vợ cả có thể đi làm kiếm thêm thu nhập để mẹ con cô sống tốt hơn. Vợ cả giờ đã dọn vào nhà lớn. Cô rất thích căn nhà mà anh trai thuê cho mình. Ngày nào cô cũng dọn nhà sạch sẽ, giống như lúc còn ở nhà cũ. Sau đó, cô đi ra ngoài, giặt lại những tấm chăn từng dùng lúc lang thang. Dù trong nhà có máy giặt, nhưng vợ cả vẫn không dám dùng vì cô không có tiền. Cô sợ làm tốn kém cho anh trai.
Anh trai đã nói sẽ lo hết chi phí, nhưng vợ cả vẫn không nỡ dùng máy giặt. Cô hiểu anh trai cũng vất vả, tiền thuê nhà đều do anh tự tiết kiệm được. Chị dâu lại không biết chuyện này. Để anh trai đỡ tốn kém, vợ cả vẫn chọn cách giặt bằng tay. Trong nhà, con gái lớn đang trông em. Bé út rất ngoan, tự cầm bình sữa uống. Sáng nay vừa dọn xong thì anh trai dẫn chị dâu đến, vì hôm nay là lễ ăn chay kết thúc. Anh còn mang đến nhiều đồ sinh hoạt cho vợ cả. Hai đứa cháu cũng lớn hơn trước, vợ cả đã lâu không gặp chị dâu và bọn nhỏ. Cô không chắc chị dâu có còn không thích mình như trước hay không, nên trong lòng hơi lo lắng. Anh trai từng nói, chuyện thuê nhà này anh chưa nói với chị dâu, tất cả đều là tiền tiết kiệm của anh. Nay chị dâu đến bất ngờ, vợ cả càng lo. Cô phải hết sức cẩn thận trong lời nói. Cô mời mọi người ngồi xuống, rồi vào bếp lấy đồ ăn vặt, người quay phim mang hôm qua ra mời họ. Vừa ngồi xuống, chị dâu liền hỏi khó, sao cô lại ở đây? Không phải trước sống ở nhà bố chồng rất ổn sao? Vợ cả nói, cô và bà mẹ chồng xảy ra mâu thuẫn, nên mới chuyển ra ngoài. Chị dâu lại hỏi, không có thu nhập, tại sao lại có tiền thuê nhà? Ai giúp cô vậy? Câu hỏi bất ngờ khiến vợ cả hoang mang, không biết phải trả lời sao. Vợ cả hôm nay gặp rắc rối, anh trai dẫn chị dâu đến thăm cô. Chị dâu lập tức hỏi khó, nói với vợ cả, cô không có thu nhập, vậy ai thuê nhà cho cô ở? Vợ cả nhất thời không biết phải trả lời sao. Đúng lúc đó, người quay phim lên tiếng. Anh nói với chị dâu rằng chính mình thuê nhà giúp họ, ngay cả đồ ăn họ đang dùng cũng là do anh mang đến. Vợ cả nghe vậy cũng gật đầu xác nhận. Cô nói may có người quay phim giúp đỡ. Anh trai cũng cảm ơn người quay phim. Anh nói, chính anh ấy đã giúp em gái. Nghe vậy, chị dâu mới bớt nghi ngờ anh trai, nhưng chị vẫn không bỏ qua. Chị tiếp tục hỏi dồn, thử xem vợ cả có sơ hở không. Chị còn hỏi, bao lâu rồi cô chưa gặp anh trai? Mấy hôm nay bận dựng video nên nhà hơi bừa. Sáng nay vừa dọn xong, vợ cả nói, đã nửa năm rồi em chưa gặp anh trai, nếu không phải lễ thì cũng chẳng gặp được. Chị dâu nói, không đúng, nếu vậy, anh ấy làm sao biết cô đang sống ở đây? Vợ cả đáp, mấy ngày trước em gọi điện báo cho anh ấy. Em nói mình chuyển đến đây, nên anh mới biết địa chỉ. Chị dâu hỏi rất kỹ. Chị nghi ngờ chồng mình lén giúp vợ cả, nhưng không có bằng chứng, nên chị không tiện nổi nóng. Anh trai liền đổi chủ đề, nói vợ cả không thể mãi dựa vào người quay phim. Cô phải tìm cách kiếm thêm thu nhập. Vợ cả nói đợi vài hôm ổn định, cô sẽ đi làm thuê. Cô nói vậy cũng để anh trai yên lòng, đừng lo nữa. Chuyện thuê nhà tuyệt đối không thể để chị dâu biết. Nếu biết, cô sẽ bị đuổi. Anh trai cũng sẽ bị liên lụy. Nửa năm không gặp, chị dâu vẫn như cũ, vẫn không thích vợ cả. Chị luôn nghi chồng mình lén giúp em gái, tính chị thì vốn rất khó chịu. Trước đây vợ cả từng ở nhờ nhà họ, cũng bị chị dâu đuổi đi. Nói chuyện thêm một lúc, anh trai sợ chị dâu nghi ngờ. Anh bèn đưa cả nhà rời đi. Vợ cả cảm ơn người quay phim đã giúp cô lúc nãy. Nếu không nhờ anh ấy ứng biến, chị dâu chắc chắn đã phát hiện sự thật. Vợ cả từ khi dọn vào nhà lớn, trên mặt lúc nào cũng có nụ cười. Con út giờ cũng biết đi, vợ cả lại càng vui hơn. Cô đang bận rửa chén đĩa, không có thời gian trông con út, nên bảo con gái lớn chơi với em. Con gái lớn vừa trông em, vừa tập viết chữ. Con gái lớn đã tới tuổi đi học rồi, giờ đã có chỗ ở ổn định, vợ cả cũng nên cho con đi học. Sau khi rửa chén xong, cô đi ra sân dọn dẹp. Lúc này bên ngoài có người gõ cửa, vợ cả không dám mở ngay. Chờ đến khi nghe anh trai gọi tên, cô mới dám ra mở cửa. Anh trai mang đồ chơi xe cho bọn trẻ, còn có cả phô mai và các loại đồ ăn khác. Anh trai thật tốt với vợ cả, nếu không có anh giúp đỡ, giờ vợ cả vẫn còn phải lang thang bên ngoài. Vợ cả mời anh trai ngồi nghỉ, định đi pha trà, nhưng anh bảo đợi đã. Anh nói có chuyện muốn dặn cô. Con gái lớn thích chiếc xe đồ chơi lắm, chạy vòng vòng trong nhà không biết mệt, cứ chạy mãi không dừng lại chút nào. Anh trai bảo vợ cả ngồi xuống. Anh nói, hôm qua suýt nữa chị dâu phát hiện ra chính anh thuê nhà cho em. Nếu chị ấy biết thật, chắc chắn sẽ cãi nhau với anh, thậm chí có thể bắt mọi người chuyển đi. May có người quay phim phản ứng nhanh, nên chị dâu không nghi ngờ thêm. Vợ cả nói đúng vậy. Lúc đó chị dâu hỏi, cô không biết trả lời sao. Nếu không nhờ người quay phim, chắc cô đã nói hớ mất rồi. Anh trai lại nói, sau này nếu không cần thiết, anh sẽ không dẫn chị dâu đến nữa, để tránh thêm rắc rối.
Anh bảo vợ cả cứ yên tâm sống ở đây, nhưng vợ cả lại lo lắng, cô sợ chị dâu sẽ nói chỗ ở này cho bà mẹ chồng biết. Anh trai nói, không thể đâu, chỉ cần em không nói cho Abu thì họ không thể tìm ra nơi này, chị dâu cũng không có cơ hội gặp ba mẹ chồng. Anh bảo vợ cả đừng nghĩ nhiều, cứ sống yên ổn là được. Vợ cả đứng dậy đi pha trà cho anh trai.